Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh của Nhà thức Trung Nguyên. Mình xin giới thiệu mình là Dược sĩ Hoàng Thị Thơm, cũng là chuyên viên tư vấn của hệ thống Nhà thức Trung Nguyên. Và hôm nay mình lại tiếp tục lên đây và giới thiệu cho các bạn thêm một dòng sản phẩm mới. Đó chính là dòng sản phẩm siro uống Super Kick King Pha, giúp tăng sức đề kháng và hệ miễn dịch cho bé. Sản phẩm siro uống Super Kick King Pha là sản phẩm dành cho trẻ biếng ăn, chậm lớn, sức đề kháng yếu, giúp bổ sung axit amin, vitamin, canxi, kẽm, các chất cần thiết cho cơ thể, kích thích tiêu hóa, giúp trẻ phát triển toàn diện về thể chất, chiều cao và trí tuệ. Sản phẩm thì bao gồm bảng thành phần gồm có lysin, canxi, kẽm, cao echina, cao rau má, chiết xuất đậu bắp, súp lơ xanh, rau chân vịt, cà rốt, các vitamin nhóm B như vitamin B1, B2 và B6. Từ những thành phần đó thì tạo nên công dụng của dòng sản phẩm siro uống Super Kicking Pha, giúp bổ sung axit amin, vitamin, canxi, chất xơ, chất rau cần thiết cho cơ thể, giúp trẻ ăn ngon, ngủ tốt, giúp phát triển trí não, chiều cao, tăng cường thể chất, sức đề kháng, khả năng miễn dịch. Và về liều dùng thì mình khuyên các bạn, đối với trẻ em dưới 1 tuổi, chúng ta nên uống 2,5ml trên 1 lần, ngày chúng ta uống 2-3 lần. Đối với trẻ em trên 1 tuổi, ngày chúng ta uống 2-3 lần, mỗi lần 5ml. Và đối với người lớn thì ngày chúng ta cũng uống 2-3 lần và mỗi lần 10ml. Sản phẩm thì phù hợp cho những đối tượng như trẻ em còi cọc, chậm lớn, biếng ăn, tiêu hóa kém, ngủ kém, quấy khóc về đêm, ốm yếu. Trẻ em và thiếu niên đang trong thời kỳ phát triển thể chất hoặc thời kỳ dưỡng bệnh, cần bổ sung dinh dưỡng cho cơ thể. Và sản phẩm thì đang được bán trên tất cả các chi nhánh của hệ thống Nhà thức Trung Nguyên. Mọi ý kiến thắc mắc xin các bạn vui lòng liên hệ đến số điện thoại hotline 0909602267. Và cứ vào khung giờ 9 giờ sáng và 21 giờ tối thì kênh của Nhà thức Trung Nguyên mình lại lên sóng và giới thiệu cho các bạn những dòng sản phẩm mới. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những lần chia sẻ tiếp theo.